Bây giờ chúng ta sang nuôi dạy rèn. Chúng ta nhìn cái này là nuôi hay dạy hay rèn? Nuôi. Hình này dễ thương không? Hình này đăng Facebook sướng. Hình này nuôi hay dạy hay rèn? Ăn này rơi hết từ đây đến đây, rơi lung tung cả, thò tay vào bốc ăn như người Ấn Độ. Đây là rèn đấy, chứ không còn là dạy nữa đâu. Rèn đấy. Sau đúng 30 phút lấy ra không cho ăn nữa, đúng giờ lấy ra, thế là nó phải ăn. Còn bình thường chúng ta cho nó ăn 2 tiếng, đúng không? Bây giờ các bạn cứ đúng 30 phút lấy ra. Nó không ăn đúng 30 phút cứ lấy ra cho. Đúng 4 ngày nó ăn. Nó nhịn đói 4 ngày nó ăn. Nhật đã thống kê. Tôi đi sang Nhật này, tôi chui vào những trường mầm non, tôi thấy nó cho ăn đúng 30 phút nó lấy ra hết. Chúng tôi mới hỏi, cái đoàn Tuệ Đức chúng tôi mới hỏi hiệu trưởng là thế lỡ nó không ăn thì sao? Gặp cái đứa nó khó ăn, nó không ăn luôn thì sao? Nó bảo chúng tôi thống kê rồi, đứa nào nhịn đói giỏi thì 4 ngày nó ăn trở lại. Nên các bạn cứ yên tâm cho nó nhịn, đúng 4 ngày nó ăn trở lại. Đấy là nhịn đói giỏi nha. Còn đứa không giỏi đúng 1 ngày nó ăn trở lại. Các bạn để ý trong thiên nhiên, trong tự nhiên, các loài thú nuôi con của nó có ép con ăn không? Con chó nó có ép con nó bú không? Con gà có ép con nó ăn không? Hay nó dắt con nó đi ăn? Đứa nào mổ thì đứa đó ăn, không mổ thì thôi. Cứ nghiệm đi. Tự nhiên nó cho chúng ta những bài học rất hay mà chúng ta không chịu đúc kết. Hãy để cho nó ăn, mà nó không muốn ăn cứ lấy về cất đi, dẹp không cho ăn nữa, rồi nó sẽ ăn. Các bạn rèn đúng 2 tháng thôi, các bạn cho con mình ăn nhàn tênh, không có cực khổ, không phải dỗ dành bật quảng cáo lên lừa nó há mồm nhét trong cái thìa vào. Thì cái này nó là rèn này. Đó. Mạnh dạn không sao cả. Rồi, 2 cái hình này. Hình này là chúng ta ôm con vào lòng. Ôm con tốt ở chỗ nào? Tốt là chúng ta trao được tình mẫu tử, tình yêu, tình thương. Nhưng nếu mà chúng ta ôm nhiều quá, điều gì xảy ra? Ôm nhiều quá thì nó thành gà công nghiệp như gì nữa. Nên các bạn ôm bao nhiêu phần trăm và bao nhiêu phần trăm như này này. Các bạn thấy cái hình đây lạ không? Ông bố mặt thì rất tươi, bảo con đi. Còn bà mẹ mặt xanh lại. Chưa? Nên bà mẹ phải đứng đằng sau. Lúc này bà mẹ hổ báo mà nhảy ra phía đằng trước là ông bố tiêu. Nên nhiều gia đình mà dạy con không được là vì bà mẹ lấn quyền chồng. Người vợ lấn quyền người chồng thì gia đình đó rất khó dạy con. Chồng phải ra chồng, vợ phải ra vợ mới dễ dạy con. Vì cái vai trò của chúng ta như thế. Mà những người nào, phụ nữ nào lấn quyền chồng, gò má lớn là lấn quyền chồng, quai hàm bệnh là lấn quyền chồng, mắt hay trợn là lấn quyền chồng, chán rô là hay tưởng tượng vận vào chồng mình. Đấy. Thì bị mấy cái đó phải sửa thôi. Phải ra thẩm mỹ viện gọt chán cho nó bớt rô lại. 1 tháng chúng ta có 30 ngày thì vui lòng ôm con 15 lần thôi. Còn 15 lần cho nó đi, nó nghịch, nó chơi, cho nó vận động. Mà vận động chỗ nào gập ghềnh là number 1. Vì nó là rèn. Mỗi một lần mà tôi dắt con tôi đi đầm sen, đố các bạn tôi gài tụi nó chơi trò gì? Trong đầm sen nó có khoảng 30 trò chơi thôi, không có nhiều đâu, đầm sen nước ấy. Lựa trò nào khó nhất dụ nó chơi, thế là hết nhiệm vụ, rồi đi về. Khoảng 30 trò mà cho nó được chơi 3 trò khó nhất rồi thì những trò còn lại nó chơi nó chán hay nó vui? Nó chán, nên một lúc là nó đòi đi về. Cho nó đi chơi đúng 3 lần, từ sau trở đi bảo có đi đầm sen nữa không là lắc đầu, thôi con không đi nữa. Không đòi đi đầm sen nữa. Vì con người rất hay, chơi được thứ khó rồi thì nó không chơi chữ thấp, cái thấp nữa. Và các bạn lấy cái nguyên tắc này để dạy mấy cái đứa nhỏ mà tuổi teen. Tuổi teen thích nổi loạn, tức là thích thách thức. Cái quyền lực thách thức này quan trọng lắm nha. Tuổi teen đứa nào cũng thích thách thức. Mà các bạn bảo bọc nó kiểu gà công nghiệp là các bạn giết nó đấy. Tuổi teen nó rất thích thách thức, phải trao cho nó thách thức. Phải hiểu cái này, không hiểu là chết. Nên khi đi chơi là tôi luôn luôn tìm trò khó nhất để trao cho tụi nó. Trao miết rồi cuối cùng tụi nó chả muốn đi đâu chơi nữa, ở nhà tự nhiên thấy nó ngoan lạ thường.
Còn các bạn cứ cho nó chơi những trò bình thường thì sau này nó gặp trò là lạ nó đòi. Hồ bơi của chúng tôi ở trường Tuệ Đức, các bạn biết là làm gì không? Trên hồ bơi có một cái cây cầu khỉ, để bắt tụi nó đi qua cái cầu khỉ, đi đến giữa đứng im rồi nhảy xuống. Rồi dưới cái cầu khỉ bằng sắt thì chúng tôi buộc một sợi dây để nó leo từ dưới nước, nó leo ngược lên trên cây cầu khỉ, nó nhảy xuống. Tức là trong hồ bơi rất nhiều trò chơi. Rồi cái đứa mà học lớp 5 á, là đứa nào mà đã bơi rành rồi thì phải chơi một cái trò là trói tay quăng xuống hồ. Còn đứa nào mà tình nguyện ngon nữa thì trói chân quăng xuống hồ, cả chân và tay. Mà vẫn bơi tỉnh queo, mặt tươi như hoa. Chỉ có bố mẹ mặt méo thôi, chứ mẹ còn mặt mũi tụi nó là lúc nào cũng tươi như hoa. Đấy. Nên cái này trông thế này chứ hay vô cùng. Cái quyền được thách thức cực kỳ hay đấy. Các bạn để ý, những người thành công trong cuộc đời là những người họ thích thách thức và họ tự vượt qua thách thức. Cứ nghiệm đi có đúng không? Đời nào thích an toàn và thích thuận lợi, người đó cả đời làm nhân viên. Nghiệm. Rồi nhìn các bạn thấy không, khoảng 3 đến 4 tuổi, nguyên một dãy, cởi trần, mặc quần cởi trần, chạy dưới trời 0 độ C ở bên Nhật Bản. Đội mũ này mũ Nhật Bản này, thấy chưa? Điều này cha mẹ và nhà trường phải cùng thực hiện. Con tôi có khổ quá không? Đây là rèn, các bạn thấy chưa? Ở Việt Nam mà có cái trường nào mà ở miền Bắc mà đến mùa đông 10 độ C bắt tụi nó cởi trần chạy ngoài sân trường, chụp hình đăng lên báo thì trường đó bị người ta ném đá đến chết. Ném đá trên Facebook đã chết rồi. Còn ở Sài Gòn không có mùa đông thì giữa trưa nắng, 12 giờ trưa bắt tụi nó cởi trần chạy ngoài sân là trường đó cũng bị ném đá chết. Nhưng tôi hy vọng sau này Tuệ Đức sẽ là trường đầu tiên làm việc này. Và phụ huynh sẽ đồng lòng. Phụ huynh đồng lòng thì chúng tôi không sợ dư luận nữa. Dư luận Việt Nam nhiều cái cũng méo mó lắm. Các bạn có nhớ cách đây mấy năm thầy Việt ở bên Tâm Việt không? Bị ném đá cái vụ cho học sinh đi qua thủy tinh không? Trong cái quyển giáo trình của thầy có cái đoạn cho đi qua thủy tinh nhá. Ở đây các bạn chơi cái trò đó rồi đúng không? Rất nhiều bạn chơi rồi đúng không? Chẳng cái gì ghê gớm cả. Thủy tinh mà một cái miệng chai mà các bạn đạp vào thì nó đứt chân. Nhưng hàng nghìn cái miệng chai dày dít với nhau thì đạp vào nó lại không đứt chân. Nó có nguyên tắc đơn giản thế thôi. Thế là họ đập ra hàng nghìn cái miệng chai để dày như cái bao tải. Các bạn cứ nhẹ nhàng đi lên thật nhẹ, chả bao giờ đứt chân. Nó có cái nguyên tắc đó. Thì cái này bản chất nó là vượt qua nỗi sợ hãi thôi. Cứ miệng chai là mình sợ, nhưng hàng trăm cái hàng nghìn cái miệng chai dày sát nhau thì không bị lủng. Và các bạn để ý cái người mà họ tập võ cũng thế. Hàng nghìn cái đinh thì không bị lủng lưng, nhưng một cái đinh đặt lên phát lủng ngay. Hiểu cái nguyên tắc đó. Vậy là đây chính là đòn tâm lý để cho trẻ nó tập vượt qua thôi. Tập vượt qua nỗi sợ hãi thôi. Vậy mà bà con ném đá cho thầy Việt te tua luôn. Thấy chưa? Là vì phụ huynh của chúng ta quen bảo bọc con mình. Nhìn cái gì khác sự bảo bọc là nổi điên lên, bắt đầu kiện cáo. Đủ thứ hết. Nên ở trường Tuệ Đức có một cái thứ rất nan giải mà chúng tôi vẫn đang phải giải. Đó là giáo dục phụ huynh và giáo dục ông bà. Phải giáo dục phụ huynh, giáo dục ông bà để họ đồng lòng với nhà trường. Rồi các bạn thấy trẻ tắm băng sướng không? Vui không? Lát nữa về lấy tủ lạnh đập ra, bỏ vào xô nước, gọi con vào, xong dội cho nó một xô. Nhưng mà gọi nó vào, dội cho nó một xô thì chưa đầu gấu. Mà ngày mai lúc 7 giờ sáng nó chưa chịu ngủ dậy thì cho nó một xô trên giường mới là đầu gấu. Đấy. Các bạn nhìn mặt nó vui hay buồn? Vui mà. Bây giờ có gì đâu. Nó thích nghi được hết. Cơ thể của mình nó thích nghi rất tốt các bạn. Và từ đó nó khỏe lên. Đó. Rồi. Đây trẻ tắm băng nhé. Rồi các bạn để ý này. Đây. Cái đứa trẻ đi sang bên đây, vượt qua cái ngọn đồi để đến với cái trường của mình. Nó mệt quá, nó ngồi nghỉ. Bà mẹ người Nhật đứng, con yêu đừng đầu hàng, hãy cố gắng lên. Còn bà mẹ Việt Nam anh hùng nhảy vào bế con.
Mẹ Việt Nam anh hùng nhảy vào bế con đi. Đấy. Mà mẹ anh hùng thì con thành gà công nghiệp. Mẹ anh hùng là làm hộ hết con rồi. Đó. Ở đây những anh chị nào vẫn đang bế con đến trường, hoặc đang cầm dắt tay con đến trường, hoặc đang vác hộ ba lô con đến trường. Đấy. Dắt con đến trường mà lại vác hộ ba lô, không trao ba lô cho nó. Đâu, giơ tay lên coi. Có mỗi anh này thôi hả? Mỗi chị đó thôi, có 2 người thôi hả? Hội trường mình cả 100 người là 98% là rất ý thức nghị lực tốt. Hàng hiếm đấy. Đây là cha mẹ người Nhật nha các anh chị. Cha mẹ người Nhật đấy, cha mẹ người Việt không có được này đâu. Tôi ngồi ở cổng trường Tuệ Đức tôi đếm rồi, có 1 tiếng đồng hồ thôi, tôi đếm được 70% vẫn còn cầm ba lô hộ con. Mà Tuệ Đức là nhồi sọ ghê lắm đó mà còn như thế. Không dễ gì đâu. Còn ở những trường bình thường là 90 thậm chí 99% cầm hộ con.